Bản tin COVID-19, ca mắc duy trì ở mức cao, hơn 10.000 bệnh nhân ra viện. Bộ Y tế cho biết, trong ngày 31 tháng 8 cả nước ghi nhận 12.607 ca mắc mới COVID-19 tại 42 tỉnh thành. Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì ở mức cao, trong ngày cũng có hơn 10.000 bệnh nhân COVID-19 ra viện. Tính từ 17 giờ ngày 30 tháng 8 đến 17 giờ ngày 31 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.607 ca nhiễm mới. Trong đó 16 ca nhập cảnh và 12.591 ca ghi nhận trong nước tại 42 tỉnh thành, với 7.231 ca cộng đồng. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.444 ca, Bình Dương, 4.530, Đồng Nai, 634, Long An, 587, Tiền Giang, 214, Đồng Tháp, 138, Đà Nẵng, 123, Tây Ninh, 118, Kiên Giang, 99, Nghệ An, 81, Hà Nội, 77. Khánh Hòa, 66, Bà Rịa, Vũng Tàu, 64, Bình Thuận, 59, Cần Thơ, 53, Quảng Bình, 47, Quảng Ngãi, 40, Thừa Thiên Huế, 25, Phú Yên, 23, Bình Phước, 22, An Giang, 17, Đắk Lắk, 17, Trà Vinh, 14, Bến Tre, 13, Hậu Giang, 11, Bình Định, 8, Thanh Hóa, 8, Vĩnh Long, 7, Phú Thọ, 6, Ninh Thuận, 6, Sơn La, 6, Bạc Liêu, 5, Lạng Sơn, 5, Lâm Đồng, 4, Đắk Nông, 4, Quảng Nam, 3, Quảng Trị, 3, Gia Lai, 3, Kon Tum, 2, Hà Tĩnh, 2, Ninh Bình, 2, Bắc Ninh, 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.628 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 445 ca, Bình Dương giảm 1.520 ca, Đồng Nai tăng 143 ca, Long An tăng 63 ca, Tiền Giang giảm 7 ca. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 462.096 ca nhiễm, đứng thứ 59 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 4.700 ca nhiễm trong đợt dịch thứ 4. Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước có 457.882 ca COVID-19, trong đó có 236.086 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, Kon Tum. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.044 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 238.860 ca. Đến nay, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.295 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.006, thở oxy dòng cao HFNC 1.259, thở máy không xâm lấn 91, thở máy xâm lấn 916, ECMO 23. Số bệnh nhân tử vong trong ngày chưa được cập nhật. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 11.064 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 19.966.724 liều, trong đó tiêm một mũi là 17.347.538 liều, tiêm mũi 2 là 2.619.186 liều trong ngày. Tại điểm nóng thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai phát các túi thuốc cho bệnh nhân F0 đang điều trị tại nhà, gồm 3 gói A, B, C tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân và những lưu ý cho người bệnh khi sử dụng túi thuốc này. Được biết, thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị 150.000 túi thuốc, trong đó có chứa gói thuốc A, B và đã cấp phát 74.000 túi thuốc này cho các trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức để chuyển đến cho các F0 đang điều trị tại nhà. Số lượng túi thuốc còn lại sẽ chuyển cho các bệnh nhân trong những ngày tới. Tại Hà Nội, chiều ngày 31 tháng 8, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, gọi tắt là Bệnh viện điều trị COVID-19, Hà Nội với quy mô 500 giường cũng chính thức đi vào hoạt động. Đây là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh COVID-19 tại khu vực thành phố Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc, bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.